Con không gả đâu. Có đánh bay màu con cũng không gả cho tên tàn phế Hoắc Cảnh Xuyên đó. Chẳng phải mình đang làm phẫu thuật trong bệnh viện sao? Đây là đâu? Chẳng lẽ là xuyên không rồi? Con chưa kịp để cô phản ứng, một luồng ký ức lạ lẫm như thủy triều tràn vào đại não. Tiền kiếp, cô là thánh thủ trung y lừng danh quốc tế ở thế kỷ 21. Vì cứu người mà làm việc bán sống bán chết, cuối cùng lại khiến bản thân đột ngột đăng xuất. Còn nguyên chủ tội nghiệp này, vì chị gái hủy hôn, cha mẹ ép buộc, mà tức giận công tâm, thế là hẹo luôn. Vừa hay để cô trở thành người tiếp quản. Giang Miên hít sâu một hơi, nhanh chóng tiếp nhận tình hình trước mắt. Trong sân, chị gái Giang Nhan đang ôm cột ăn vạ. Hắn ta là Diêm Vương sống đó. Chân hắn bị gãy rồi, tâm lý cũng biến thái luôn rồi. Con muốn gả cho thanh niên trí thức họ Triệu. Triệu Đông Lai mới là chân ái của con. Giang Miên khẽ nhèo mắt, ánh mắt lướt qua đám đông hỗn loạn, cuối cùng dừng lại trên cổ tay mình. Nơi đó có một vệt đỏ mờ nhạt. May mà không gian vật tư trăm tỷ của mình cũng theo tới đây. Kiếp trước làm lụng vất vả, kiếp này mình chỉ muốn làm một con cá mặn ăn no rồi nằm chờ đăng xuất thôi. Cô nhanh chóng tìm kiếm trong đầu thông tin về đối tượng xem mắt lần này. Hoắc Cảnh Xuyên, con ông cháu cha ở Bắc Kinh. Trợ cấp đoàn trưởng rất cao, vì bị thương mà tàn tật, tính tình bạo táo, nghe nói còn đoán mệnh nữa nha. Có tiền có quyền lại không bám người. Đây đâu phải là hố lửa, đây rõ ràng là chế độ ngũ hiểm nhất Kim dành riêng cho mình. Thánh địa dưỡng lão đây rồi, không cần đi làm, chẳng cần phẫu thuật, chỉ ngồi chờ nhận trợ cấp rồi tiễn chồng đăng xuất. Con thừa kế được khoản tiền tức khổng lồ để đi học đại học. Phú quý trời cho này cuối cùng cũng đến lượt mình rồi. Con danh này, con đứng ngay ra đó làm gì? Chị mày không gả, mày gả thay nó đi. Mau đi thay đồ ngay. Lưu Quế Hoa dùng hết sức bình sinh, giơ tay định tóm lấy Giang Miên. Nếu là nguyên chủ yếu đuối trước kia, chắc chắn đã bị đẩy ngã nhào rồi. Nhưng Giang Miên của hiện tại là một bác sĩ ngoại khoa, tường tận cấu trúc cơ thể, lại có trọng tâm cực kỳ vững chãi. Chỉ thấy ánh mắt Giang Miên khẽ động, bước chân có vẻ hoảng loạn né sang bên, trông thì loạng choạng nhưng thực chất lại kín đáo đưa mũi chân ra móc nhẹ. Ôi mẹ ơi, mẹ không sao chứ? Thật là tội lỗi mà Giang Miên. Nếu mày không chịu gả, cả nhà mình sẽ bị nhà họ Hoắc xử lý hết. Chẳng lẽ mày muốn nhìn cha mẹ đăng xuất sao? Giang Miên rũ mắt xuống, nhanh chóng điều chỉnh biểu cảm. Mẹ ơi, mẹ đừng ép con, Hoắc đoàn trưởng là anh hùng. Nếu chị đã không muốn, vậy thì con gả. Giang Nham đứng cạnh nghe thấy thế, tảng đá trong lòng liền rơi xuống, khóe miệng nở một nụ cười đắc ý. Giang Miên, mày cứ vào cái đại viện lạnh lẽo đó mà chịu khổ đi. Vị trí phu nhân của người giàu nhất là của tao rồi. Thế nhưng chẳng ai nghe thấy. Lúc này trong lòng Giang Miên đang nổ pháo ăn mừng cực lớn. Cảm ơn chị gái yêu, cảm ơn cả nhà. Kẻ đổ vỏ cực phẩm thế này mà mọi người không cần, thì để tôi hốt gọn nhé. Chỉ cần đợi đến khi Hoắc Cảnh Xuyên đăng xuất, tôi sẽ là một cuộc phụ nhỏ vui vẻ và giàu có. Tạm biệt nhé bản mổ. Cuộc sống cá mặn ơi, ta tới đây ha ha ha. Miên Miên, chịu thiệt cho con rồi. Mau thay đồ cho con bé hai đi. Tiện lên xe. 10 phút sau, Giang Miên mặc bộ đồ cưới đỏ vốn của chị mình, bị đẩy lên chiếc xe jeep đậu ở đầu làng. Cứ cười đi bà chị ngốc. Chị đúng là tham bát bỏ mâm. Sau này có lúc cho chị phải khóc nhè. Hoắc Cảnh Xuyên, tiền tất của anh. Ồ không, cô vợ nhỏ của anh tới rồi kìa. Lúc này tại đại viện quân khu, một người đàn ông ngồi xe lăn sắc mặt tối sầm, tay bóp chặt một tờ điện tín, gân xanh trên thái dương khẽ giật giật. Anh không hề hay biết, một người sở hữu y thuật hiện đại, nắm giữ không gian trăm tỷ, đầu óc chỉ toàn thăng quan phát tài chồng đăng xuất, đang trên đường tới đây để chọc anh tức điên. Chị dâu tới nơi rồi. Đoàn trưởng sau khi bị thương tính tình hơi nóng này, đôi khi không phải nhắm vào chị đâu. Chị chịu khó chút nhé, đồng chí Lý. Tôi không sợ, đã gả qua đây rồi. Tôi đã chuẩn bị sẵn sàng chịu khổ rồi. Chỉ cần Hoắc đoàn trưởng không đuổi tôi đi, tôi sẽ chăm sóc anh ấy cả đời. Tiểu Lý cảm động suýt rơi nước mắt. Đúng là một cô gái tốt. Hai người vừa đi đến trước cửa, Tiểu Lý định giơ tay gõ cửa. Cút, tao đã bảo không cần bảo mẫu, cũng không cần phụ nữ. Bảo lão Chu đưa người về đi. Cút về quê đi. Tiểu Lý sợ tới mức run bắn người, động tác gõ cửa khựng lại giữa không trung. Chị dâu, anh ấy định đánh người sao? Tiểu Lý nhìn mà đau lòng, đang tính an ủi thế nào, nhưng chẳng ai hay biết. Lúc này Giang Miên tuy bề ngoài trông như sắc tè ra quần, nhưng nội tâm lại như một lão trung y, đang phân tích uy lực của tiếng gầm này. Chà, tiếng hét này, trung khí dồi dào phết. Xem ra lá phổi của Diêm Vương sống này khá ổn. Tuy khí huyết có chút ứ trệ, nhưng căn cơ vẫn còn đó. Xong đời, xem ra lời đồn trong thôn hắn sắp ra đi là giả rồi.
Tố chất cơ thể này thì chưa hẹo ngay được đâu. Xem ra chỉ có thể thực hiện kế hoạch bi nằm vùng dài hạn, chờ cho hắn đăng xuất mới thôi. Đồng chí Lý, anh về trước đi. Tôi là vợ của anh ấy. Tôi không vào thì ai chăm sóc anh ấy đây? Nói xong cô đưa bàn tay nhỏ bé run rẩy ra, nhẹ nhàng đẩy cánh cửa đó. Cánh cửa như thể dẫn tới địa ngục. Giang Miên bước vào trong. Trên sàn nhà là một đống hỗn độn. Ai cho cô vào đây? Tôi chẳng phải đã nói rồi sao? Cút. Mang theo đồ đạc của cô cút về nông thôn đi. Lão tử không cần đàn bà, càng không cần một người. Người đàn bà thậm chí còn chẳng quen biết đến thương hại mình. Hoắc Cảnh Xuyên hừ lạnh. Không nghe hiểu tiếng người à? Tôi bảo cô cút. Tôi không đi, đã gả cho anh rồi thì tôi chưa từng nghĩ đến việc rời đi. Chị gái chê bai anh, nhưng tôi không chê. Cha mẹ ép tôi gả, nhưng trong lòng tôi là tự nguyện. Dù anh có đánh tôi, mắng tôi cũng vẫn muốn ở lại. Sống là người nhà họ Hoắc, mất cũng là ma nhà họ Hoắc. Tôi sẽ chăm sóc anh cả đời. Cái cô nàng này bị ngốc à? Bị người ta quát mắng như vậy mà còn mặt dày đòi ở lại chăm sóc mình. Thế nhưng ngay khi Hoắc Cảnh Xuyên định mở miệng, dùng những lời lẽ độc địa hơn để mắng người phụ nữ không biết trời cao đất dày này đi, thì một tiếng chửi thầm cực kỳ lạc quẻ, vui vẻ, thậm chí mang chút giọng điệu lưu manh, không một lời báo trước đã lọt vào tâm trí anh. Ôi cái đậu xanh, quỳ đến mức đau hết cả đầu gối. Cái sàn nhà này cũng cứng quá đi mất. Nhà họ Hoắc giàu thế mà không thèm trải cái thảm. Hung dữ cái gì mà hung dữ? Anh ngon thì to tiếng nữa đi. Tốt nhất là trực tiếp động tay động chân ném tôi ra ngoài. Ai đang nói thế? Mau đuổi tôi đi đi mà. Cầu xin anh đấy đại ca. Chỉ cần anh đuổi tôi đi thì tôi có thể danh chính ngôn thuận sang ở phòng khách bên cạnh rồi. Quan trọng nhất là tôi thấy trên cái tủ ở phòng khách có đặt một hũ mạch nhũ tinh chưa khui. Đó là mạch nhũ tinh đó nha. Tôi ngửi thấy cả mùi ngọt luôn rồi, đói muốn đằng xuất luôn rồi. Từ sáng tới giờ chưa có giọt nước nào vào bụng. Chỉ cần được sang phòng khách, đêm nay tôi sẽ xử sạch hũ mạch nhũ tinh đó. Hoắc Cảnh Xuyên nhìn chằm chằm người trước mặt, gương mặt vẫn còn vương lệ, ánh mắt đầy vẻ thâm tình, trông như một người phụ nữ yếu đuối vô dụng. Anh Cảnh Xuyên xin đừng đuổi tôi đi. Tôi muốn ở lại chăm sóc anh. Ảo giác sao? Trong phòng này ngoài mình ra và người phụ nữ đang khóc lóc này thì đến một bóng ma cũng không thấy. Cái giọng kiêu ngạo tham ăn lại còn đầy vẻ lưu manh đó ở đâu ra vậy? Mạch nhũ tinh à? Này cô đói rồi à? Cô có muốn uống mạch nhũ tinh không? Để tôi đi pha cho cô nhé. Đậu xanh, chẳng lẽ hắn biết đọc tâm thuật? Sao biết mình đang thèm mạch nhũ tinh? Không đúng, không đúng, chắc chắn chỉ là trùng hợp thôi. Đồ thô kệch như hắn thì biết gì về tâm đầu ý hợp. Bớt làm nhảm đi đại ca, mau để tôi cút đi mà. Cái bụng của tôi đang biểu tình dữ dội rồi. Còn không cho tôi sang phòng khách, tôi sẽ gặm nát cái xe lăn của anh ngay đấy. Lần này anh đã nghe rõ một. Nguồn gốc của âm thanh đó chính là người vợ nhỏ trông có vẻ yếu đuối. Gương mặt viết đầy chữ em rất yêu anh, em rất xót xa cho anh trước mắt này. Chẳng lẽ mình không chỉ tàn phế mà nào cũng hỏng rồi sao? Lại có thể nghe được tiếng lòng của cô ta. Để kiểm chứng cái suy đoán kỳ quặc này, Hoắc Cảnh Xuyên đột ngột đưa tay ra, bóp chặt lấy cằm của Giang Miên, ép cô phải ngẩng đầu nhìn thẳng vào mình. Đau quá, anh Cảnh Xuyên, anh làm em đau rồi. Bóp bóp cái con khỉ ấy. Tay chân gì mà khỏe như trâu, cầm mình sắp bị hắn bóp nát rồi. Đồ biến thái đúng là tâm lý vặn vẹo. Lại còn thích ngược đãi phụ nữ yếu đuối nữa chứ. Anh cứ đợi đấy, đợi ngày nào anh đăng xuất, tôi cũng sẽ đến bóp nát hũ cho cốt của anh, đem cho cốt của anh rải sạch luôn để làm phân bón cho đám cỏ dại trước cửa. Mê mừng, tốt lắm. Đã xác nhận không phải là ảo giác thính giác. Người phụ nữ này bề ngoài là một đóa bạch liên hoa mỏng manh trước gió, trong lòng lại là một đóa hắc liên hoa chỉ mong mình sớm bay màu để siêu thoát. Nhà họ Giang gửi đến đây đâu phải là vợ, phải gọi là một đồ quỷ đòi nợ mới đúng. Nhưng nếu bây giờ đuổi cô ta sang phòng khách để cô ta thoải mái ngủ một giấc ngon lành, uống mạch nhũ tinh của mình, rồi hàng ngày thầm đếm ngược mong mình hẹo sao? Hoắc Cảnh Xuyên thầm nghĩ. Nhìn khuôn mặt giả nai cực đỉnh của Giang Miên, trong lòng bỗng dâng lên một sự trả đũa quái đản. Nếu cô đã yêu tôi đến thế, muốn ở lại chăm sóc tôi đến thế, vậy thì tôi sẽ tác thành cho cô. Đêm nay cô ngủ ở đây, không được đi đâu hết. Sao? Không muốn à? Chẳng phải vừa nãy nói sống là người nhà họ Hoắc, chết là ma nhà họ Hoắc sao? Hay là cô đang lừa tôi? Giang Miên lập tức hoàn hồn. Bản năng sinh tồn khiến cô lập tức diễn sâu như ảnh hậu. Nguyện ý. Em đương nhiên là nguyện ý rồi. Chỉ cần được ở bên anh Cảnh Xuyên, dù có ngủ dưới đất em cũng vui. Miệng thì nói vậy, nhưng tiếng gào thét trong lòng lại như muốn hất tung cả nắp sọ của Hoắc Cảnh Xuyên. Kịch bản sai rồi đại ca ơi. Anh chơi theo đúng lộ trình dùng cái được không? Đã bảo là kẻ bạo chúa mà. Chẳng phải nói là người lạ chớ gần sao? Anh phải quát lên một tiếng cút, rồi đá tôi ra khỏi cửa mới đúng chứ. Giường lớn của tôi, mạch nhũ tinh của tôi,
cuộc sống độc thân vui vẻ của tôi. Ha ha ha, trời ơi, trả lại sự yên bình cho tôi đi. Nghe tiếng lòng đang sụp đổ đó, tâm trạng kìm nén suốt cả đêm của Hoắc Cảnh Xuyên lại thấy dễ chịu hơn một chút mới lạ chứ. Muốn uống mạch nhũ tinh quá, muốn đợi tôi hẹo chứ gì. Giang Miên, chúng ta còn nhiều thời gian mà. Nữ bác sĩ ngoại khoa hiện đại vô tình xuyên không về thập niên 70, bị ép gả cho một quân nhân tàn tật, nhưng ngày nào cũng mong thăng quan phát tài, chồng sớm đăng xuất. Không ngờ người chồng tàn tật lại nghe được tiếng lòng của cô. Sáng hôm sau khi tỉnh dậy, cả người Giang Miên giống như một con bạch tuộc, quấn chặt lấy người Hoắc Cảnh Xuyên. Vãi trưởng, sơ hở quá. Sao mình lại coi lão Diêm Vương này là gối ôm thế này? Hoắc Cảnh Xuyên nhắm mắt, hơi thở đều đặn, dường như vẫn còn đang ngủ say, nhưng chỉ mình anh biết. Ngay từ lúc cái chân không yên phận của Giang Miên gác lên người anh là anh đã tỉnh rồi. Cái cô này ngủ nghe mà cứ như đi đánh trận vậy. Giang Miên thấy anh chưa tỉnh, vội vàng giòn rén thu tay chân lại, hoảng hốt lăn tót ra mép giường. Anh Cảnh Xuyên vẫn còn đang ngủ. Mình phải đi làm bữa sáng cho anh ấy thôi. Mình đúng là một người vợ hiền thục mà. Lạnh muốn bay màu luôn. Cái nhà nát này bao giờ mới có sưởi đây? Đói quá rồi, đói là cả người. Cảm giác như có thể ăn sạch cả một con bò vậy. Đi vào bếp, tìm hẫng đi một nhịp. Thùng gạo đã cạn đấy, chỉ còn một lớp gạo cũ mỏng dính ở dưới, lại thêm mấy miếng khoai lang khô khốc như vỏ cây già. Đường đường là nhà họ Hoắc mà ăn cái này sao? Cái này mà dành cho người ăn à? Đem cho heo, heo còn chê. Giang Miên ông cái bụng kêu rột rột, đảo mắt một vòng, nảy ra ý hay. Cô khoanh tay, giả vờ đi ra phía sau vườn. Ôi trời, cái bụng khó chịu quá. Phải đi nhà vệ sinh thôi. Vừa đi qua góc tường, xác nhận xung quanh không có ai, Giang Miên khẽ vận ý niệm. Cảnh tượng trước mắt lập tức thay đổi. Không còn là khu vườn sau tiêu điều lạnh lẽo nữa, mà là những kệ hàng ấm áp sáng sủa, một siêu thị với hàng hóa đầy ắp. Đây chính là bàn tay vàng cô mang theo khi xuyên không gian vật tư trăm tỷ. Giang Miên quen đường cũ tiến thẳng tới khu đồ chín. Nhìn những chiếc bánh bao nhân thịt nóng hổi, sữa đậu nành mới xay, con cá quẩy vừa mới ra lò, cả trứng kho trà nữa. Giang Miên nuốt nước miếng, cảm giác như tâm hồn đang run rẩy. Cô không khách sáo mà chộp lấy cái bánh bao thịt lớn, cắn một miếng thật to, ngon quá đi mất. Đây mới là ý nghĩa của cuộc sống chứ. Giang Miên một hơi xử gọn 3 cái bánh bao thịt, lại nốc thêm một ly sữa đậu nành nóng, cuối cùng còn bóc thêm một quả trứng kho trà, ăn đến mức miệng đầy dầu mỡ. Giang Miên bấy giờ mới mãn nguyện ở một cái giỏ to. Cô ở trong không gian cẩn thận lau sạch miệng, mới luyến tiếc rời khỏi không gian, quay lại căn bếp đơn sơ đó. Nhìn chỗ gạo cũ và khoai lang kia, cô chẳng chút áp lực tâm lý mà bắt đầu trổ tài. Gạo cũ không cần vo quá nhiều lần, tránh để mất hết chất dinh dưỡng. Khoai lang cũng chẳng cần gọt vỏ, dù sao nấu nhiều ra thì cũng như nhau cả. Nửa giờ sau, một bát cháo khoai lang loãng như nước lã ra lò. Hoàn hảo, đây chính là đồ ăn nguyên bản sạch sẽ. Bữa sáng sức khỏe ít béo ít đường. Anh Cảnh Xuyên, anh tỉnh rồi à? Chắc là đói bụng lắm rồi đúng không? Trong nhà chẳng còn gì để ăn nữa. Em đặc biệt nấu cháo khoai lang cho anh đấy. Ninh kỹ lâu lắm luôn, mềm dẻo ngọt lịm, bổ dưỡng nhất luôn đó. Thế nhưng Hoắc Cảnh Xuyên chẳng thèm nhìn bát cháo. Cánh mũi anh khẽ động đậy. Một mùi hương cực kỳ tinh xảo, nhưng đối với loại người đã qua huấn luyện đặc biệt như anh, đó là mùi vị không thể ngó lơ, đã xộc thẳng vào mũi anh. Đây là mùi thịt. Không chỉ có mùi thịt, mà còn có cả chút vị ngọt thanh của sữa đậu. Ngay sau đó, tiếng lòng khiến anh đau đầu suốt cả đêm. Đột nhiên nổ tung mùi thơm trong tâm trí anh. Bánh bao thịt này thơm quá đi, vỏ mỏng nhân dày, cắn một miếng mỡ tràn trề, còn cả sữa đậu nành kia nữa, độ ngọt vừa vặn luôn. Uống xong cả người ấm áp hẳn. Ái cha, ăn no quá rồi. Hơi no rồi, mời anh Cảnh Xuyên ăn lúc còn nóng nhé. Tự mình thì ăn bánh bao thịt uống sữa đậu, lại bắt tôi ăn cháo khoai lang gạo cũ. Còn bảo là để dưỡng dạ dày, lại còn tự nhận là vợ hiền. Tôi không đói, nhưng sao trong phòng này lại có mùi bánh bao thịt nhỉ? Bánh bao thịt à? Anh Cảnh Xuyên, có phải anh đói đến lú lẫn rồi không? Điều kiện nhà mình đào đâu ra bánh bao thịt chứ? Trong phòng này chỉ có mùi khoai lang thôi. Vậy sao? Thế sao tôi lại ngửi thấy mùi thịt tươi hành lá nhỉ? Lại còn là loại vừa mới ra lò nữa. Vãi thật, chuyện này quái đản quá. Mình rõ ràng đã xúc miệng tận 3 lần rồi mà, còn ra ngoài hòng gió lạnh 10 phút để bay mùi. Anh ta gắn camera theo dõi mình đấy à? Hay là cái mũi của gã này thành tinh rồi, còn nhạy hơn cả chó nghiệp vụ. Tôi muốn ăn bánh bao thịt, phải là loại vỏ mỏng nhân dày, cắn một miếng là mỡ tràn trề luôn. Cách miêu tả này giống hệt mấy từ ngữ trong lòng Giang Miên lúc nãy. Không sai một chữ nào, quỷ thật, anh ta biết đọc tâm trí hay biết bói toán vậy? Làm gì mà không có. Không có thì đừng có ở đó mà diễn kịch. Bưng đống thức ăn của cô. À không, đồ dưỡng dạ dày, cháo loãng của cô đi ra ngoài đi. Có. Thấy vị tổ tông này lại sắp đổi người, Giang Miên vì muốn giữ lại chỗ ở, chỉ đành nghiến răng chịu thiệt. Anh Cảnh Xuyên, thật ra trong tay nải vẫn còn một cái. Đó là đồ hồi môn nhà mẹ đẻ cho tôi. Vốn dĩ tôi định để dành đến Tết hai đứa mình mới ăn.
Nói đoạn, cô đặt bát xuống, quay người đi về phía cái tay này rách nát kia. Bánh bao thịt của tôi, bữa khuya của tôi, nguồn sống tinh thần của tôi. Hoắc Cảnh Xuyên, anh đúng là đồ chu bát bì trấn lột. Đồ thổ phỉ, đến cả của hồi môn của phụ nữ cũng cướp. Anh còn là người không hả? Cô giả vờ lục lọi trong cái bọc, thực chất là dùng ý niệm, đau lòng đến thắt ruột, lấy từ trong không gian ra bánh bao nhân thịt to đùng vốn anh đền cho đỡ thèm. Bí mật lôi nó ra ngoài, người anh Cảnh Xuyên này. Đây là cái cuối cùng rồi đấy. Anh ăn từ từ thôi. Hoắc Cảnh Xuyên nhìn bộ dạng đau như cắt của cô. Cơn giận kìm nén suốt cả tối trong lòng, cuối cùng cũng tan biến. Anh không thèm khách sáo, đưa tay ra, giật lấy chiếc bánh từ tay cô, cảm ơn. Hu hu hu, bánh bao của tôi bị lợn ủi mất rồi. Nhìn cái cách anh ta ăn kìa. Một miếng là đi tong nửa cái bánh. Đó là tinh hoa của tôi mà. Đáng lẽ lúc nãy ở trong nhà vệ sinh, mình nên tống hết vào mồm luôn cho xong. Thằng nghẹn đang sốt chứ không thèm để lại cho anh ta. Hoắc Cảnh Xuyên giải quyết xong cái bánh trong vài miếng, cảm thấy dạ dày ấm áp hẳn lên. Ngay cả cơn đau chi ma trên chân dường như cũng dịu bớt đi. Anh nhìn Giang Miên, người đang vừa đau khổ, vừa phải giả bộ hiền thục với gương mặt như đang tào bón, tâm trạng tốt chưa từng thấy. Đoàn trưởng Hoắc có nhà không? Tôi là chị dâu, nhà họ Lưu ở sát vách đây. Nghe nói anh mới cưới vợ về. Mấy chị em quân nhân chúng tôi sang thăm chút. Đuổi bọn họ đi đi, cứ nói tôi ngủ rồi. Si. Ăn no rồi là trở mặt không nhận người quen ngay. Lúc nãy cướp bánh bao sao không thấy ngủ đi. Nhưng mà cô cũng không muốn đám người này vào làm phiền. Sự thanh tịnh của mình. Giang Miên đi ra cửa nhưng không vội mở. Cô đưa tay nới lỏng bím tóc vốn đang tết gọn gàng, cho nó rối bớt ra. Sau đó lại dụi mắt thật mạnh, cho đến khi hốc mắt đỏ hoe. Làm xong tất cả những chuyện này, cô hít một hơi thật sâu. Trong phút chốc từ một nữ cường nhân hệ chiến chuyển sang thành một đóa bạch liên hoa chịu đủ mọi trà đạp. Mở cửa ra, đứng trước cửa là ba người phụ nữ trung niên, dẫn đầu là Lưu Quế Phấn ở nhà kế bên, loa phát thanh nổi tiếng của đại viện. Vừa thấy bộ dạng quần áo không chỉnh tề của Giang Miên, cùng vẻ mặt tiều tụy, mắt Lưu Quế Phấn sáng bừng lên, giống như cá mập ngửi thấy mùi xi dâu. Ái cha, đây là Tiểu Giang hả? Lưu Quế Phấn cũng chẳng coi mình là người ngoài, chen ngang Giang Miên rồi đi thẳng vào trong sân. Đi thôi nào, nhìn cái mặt trắng bệch này xem. Mắt cũng khóc sưng húp lên rồi kìa. Đêm qua bọn chị đều nghe thấy hết rồi. Động tĩnh trong phòng Hoắc đoàn trưởng khá là lớn đó. Vừa đập đồ đạc lại vừa hét vào mặt người ta. Anh ta không tác động vật lý với em chứ? Phải đó, Tiểu Giang à, Hoắc đoàn trưởng từ khi bị thương tàn phế, tính tình có hơi thất thường. Em phải cố mà chịu đựng thôi. Chị dâu, mọi người hiểu lầm rồi. Anh Cảnh Xuyên không đánh em đâu. Anh ấy đối xử với em rất tốt. Lưu Quế Phấn thấy phản ứng này, trong lòng càng thêm khẳng định, chắc chắn là bị ăn đòn rồi. Hoắc Cảnh Xuyên này đúng là kẻ biến thái. Nhưng ngay khi Lưu Quế Phấn chuẩn bị giả vờ an ủi vài câu, một luồng âm thanh chửi thầm đầy oán khí xuyên qua bức tường, truyền thẳng vào tai Hoắc Cảnh Xuyên ở trong phòng. Tốt cái con khỉ, đó chỉ là tên thổ phỉ chuyên cướp bánh bao thịt hồi môn của phụ nữ, ăn sạch sành xanh xong không chịu nhận nợ, còn bắt lão tử phải ra đây đỡ đạn cho hắn. Loại đàn ông này nên bị treo lên tường thành để phơi khô. Người phụ nữ này thù dai thật đấy. Bên ngoài Lưu Quế Phấn vẫn chưa nhận ra bộ mặt thật của đó bạch liên hoa trước mặt, vẫn cứ thao thao bất tuyệt. Tiểu Giang à, em cũng đừng sợ. Dù sau này Hoắc đoàn trưởng không đứng lên được nữa, chuyện ấy có lẽ cũng không xong. Ngày tháng có hơi cực khổ một chút, nhưng dù sao em cũng đã là người thành phố rồi. Nếu thật sự không sống nổi nữa, bà ta vừa nói, vừa dùng ánh mắt như đang soi hàng hóa, nhìn Giang Miên từ đầu đến chân, trong mắt đầy sự khinh bỉ và mỉa mai. Si, mày mới là đồ không dùng được, cả nhà mày mới là đồ vứt đi. Cái mụ Lưu tẩu tử này, trong mặt mũi cứ như cái của bí ngô mèo mò ấy. Nhìn qua là biết hạng nhiều chuyện rồi. Hai cái lỗ mũi to đến mức nhét vừa hai cộng hành, còn cái mồm thì cứ liến thoáng mãi không thôi. Thật sự muốn lấy kim khâu cái mồm bà ta lại, thêu cho cái hoa văn ngậm miệng vào. Giang Miên à, chị cũng vì tốt cho em nên mới nói thật. Cái giống đàn ông ấy mà, nếu mà cái chân đó đã phế rồi thì cũng chẳng khác gì đồ bỏ đi đâu. Đến cái chân thứ ba cũng không dùng được nữa. Chẳng phải sao? Hoắc đoàn trưởng bị thương ở cột sống, nghe nói nửa thân dưới mất hết cảm giác rồi. Thế thì có khác gì mấy tên thái giám trong cung đâu. Em còn trẻ người non dạ thế này, vừa mới gà vào đã phải chịu cảnh góa bụa, sau này đen dài đằng đẵng biết sống sao đây. Chị thấy cũng chỉ vì nhà họ Hoắc có tiền thôi, chứ không thì gái nhà lành nào thèm nhảy vào cái hố lửa này. Đây là dùng thanh xuân đổi lấy tiền mà. Tao Phi, cái mụ già này đúng là dỗi hơi ăn cơm nhà bác tù và hàng tổng, lại còn góa bùa nữa chứ. Lão nương đây thích đấy. Lão nương thả ông tiền mà ngủ, còn thơm hơn vạn lần ông cái gã đàn ông đầy mùi mồ hôi. Dám mắng anh ấy là thái giám, là đồ bỏ đi à? Tao thấy cả nhà tụi mày mới là đồ phế thải, toàn là hàng từ bãi rác ra cả. Cái mồm thối như vậy, sáng ra đánh răng bằng chất thải hay sao? Hoắc Cảnh Xuyên dù có tàn phế thì anh ấy vẫn là anh hùng bảo vệ tổ quốc. Đến lượt mấy mụ đàn bà dài lưỡi các người ở đây soi mói sao?
Cẩn thận kẻo Diêm Vương sống bật dậy. Một đạp cho tụi mày đăng xuất luôn bây giờ. Để tổ tiên 18 đời của tụi mày cũng phải bò từ dưới mộ lên mà thấy nhục nhã thay. Bên trong phòng, sắc mặt u ám của Hoắc Cảnh Xuyên theo sau những tiếng lòng như súng liên thanh này lại dần dần trở nên kỳ quái. Hắn đã nghe vô số lời bàn tán sau lưng về sự tàn phế của mình. Có người tiếc nuối, có người mỉa mai. Hắn cứ ngỡ mình đã sớm chai sạn rồi. Nhưng giờ đây khi nghe thấy bên ngoài người phụ nữ nhỏ bé trông có vẻ yếu đuối không thể tự lo liệu ấy lại đang thầm bảo vệ hắn trong lòng bằng mấy mụ đàn bà lắm chuyện kia vứt mặt không kịp. Với đủ mọi chiêu trò, luồng u uất nghẹn lại trong lồng ngực hắn kỳ diệu thay đã tan biến đi quá nửa, thậm chí còn cảm thấy cực kỳ hà dạ. Lưu Quế Phấn thấy Giang Miên im lặng mãi, nghĩ là cô đã hoàn toàn sợ hãi, bèn đắc ý vênh váo: "Này, tôi đang nói chuyện với cô đấy. Bị câm rồi à? Sau này ở cái đại viện này cô còn phải nhờ vào chị dâu đây nhiều." Dầm một tiếng vang dội, cánh cửa gỗ phòng chính đang đóng chặt bị một lực cực mạnh tông thẳng ra. Chỉ thấy Hoắc Cảnh Xuyên chậm chậm đẩy xe lăn ra ngoài. Gương mặt ấy không chút biểu cảm, đôi mắt đen thâm thẳm như vực sâu, khóa chặt lấy Lưu Quế Phấn ở cửa. Hoắc đoàn trưởng, chúng tôi chỉ đến quan tâm một chút thôi. Nếu chị dâu Lưu đã rảnh rỗi như vậy, còn có thời gian quan tâm đến đời tư của tôi. Xem ra dạo này Lưu đại trụ tập luyện quá nhẹ nhàng rồi. Sắc mặt Lưu Quế Phấn tức thì chuyển từ trắng sang xanh. Lưu đại trụ là chồng của bà ta, vừa hay lại là lính cũ dưới trướng Hoắc Cảnh Xuyên. Tuy giờ không cùng một trung đoàn, nhưng uy danh của Hoắc Cảnh Xuyên vẫn còn đó. Muốn chấn chỉnh chồng bà ta chỉ là chuyện dễ như trở bàn tay. Tôi sẽ gọi điện cho đại đội cảnh vệ, đề nghị cho Lưu đại trụ chạy bộ vác nặng 10 cây số mỗi sáng tối, để khi hắn về nhà sẽ không còn sức mà nghe mấy lời rác rưởi này của bà nữa. 10 cây số sao? Lưu Quế Phấn xây sầm mặt mày, suy chút nữa thì ngất xỉu. Nếu để chồng bà ta biết được chuyện này, về nhà chắc chắn sẽ đánh cho bà ta đăng xuất mất. Cút. Dạ. Chúng tôi đi ngay đây. Đi ngay đây ạ. Trong chớp mắt sân vườn đã trở nên yên tĩnh. Đỉnh quá đi mất. Hoắc Diêm Vương uy vũ quá, chửi hay lắm pha xử lý này. Quá là đỉnh luôn. Đúng là đòn chí mạng mà. Tuy là một người tàn tật, nhưng khí chất này phải cao tới 1m8. Nhìn xem bà già kia, mặt xanh mét hết cả rồi. Ha, nể tình màn bảo vệ này, tôi quyết định tối nay thêm cho anh một quả trứng, tặng anh một like thật lớn luôn. Hoắc Cảnh Xuyên nhìn đôi mắt tuy đỏ hoe, nhưng lại lấp lánh sự hưng phấn của cô. Khóe miệng vốn đang căng thẳng, chợt nhếch lên một chút rất khó nhận ra. Thêm một quả trứng sao? Người phụ nữ này thật dễ thỏa mãn. Người phụ nữ này trước mặt chồng thì là đóa bạch liên hoa đáng thương, nhưng trong lòng ngày nào cũng muốn làm góa phụ, để thừa kế tài sản của người chồng tàn tật. Anh Cảnh Xuyên ơi, nhà mình hết gạo rồi. Khoai lang sáng nay cũng ăn hết rồi. Em muốn ra hợp tác xã mua ít lương thực và rau. Anh có thể cho em xin ít tiền sinh hoạt được không? Hoắc Cảnh Xuyên không nói gì, chỉ nhìn chằm chằm cô khoảng 2 giây. Ngay khi Giang Miên nghĩ rằng người đàn ông keo kiệt này sẽ từ chối, Hoắc Cảnh Xuyên bỗng đưa tay xuống dưới gối, tìm kiếm một lát. Anh lấy ra một chiếc phong bì cũ. Phong bì mở ra, anh rút ra một xấp tiền mời cứng in hình Đại Đoàn Kết. Đó là loại tiền có giá trị nhất thời bấy giờ. Tiền nhiều tờ Đại Đoàn Kết quá. Chỗ này chắc phải 200-300 tệ nhỉ. Không ngờ dưới gối của tên Diêm Vương sống này lại giấu một kho báu nhỏ. Phát tài rồi. Anh ta định đưa hết cho mình quản lý sao? Dù sao mình cũng là vợ anh ta, quản gia cũng là việc đương nhiên mà. Hi, nếu đưa hết cho mình, liệu mình có thể xà xẻo một tí không nhỉ? Không được xà xẻo một nửa thì lộ quá. Hay là chia theo tỷ lệ 7-3 đi, mình bày anh ta 3. Dù sao thì chăm sóc người tàn tật cũng vất vả lắm. Thu chút phí chăm sóc chắc không quá đáng đâu nhỉ. Chia 3-7 giờ còn đòi thu phí chăm sóc. Cái bản tính của người phụ nữ này, hạt bản tính sắp đập thẳng vào mặt tôi rồi. Muốn chấm mút tiền của mình, muốn lấy tiền của mình đi mua bánh bao thịt ăn mảnh, rồi bắt mình húp cháo loãng. Mơ đi nhé. Thế là dưới ánh mắt đầy mong đợi của Giang Miên, Hoắc Cảnh Xuyên thong thả rút một tờ từ sắp Đại Đoàn Kết dày cộp đó ra, cầm lấy mua chục cân gạo, 2 cân thịt với ít rau xanh. Đủ ăn mấy ngày rồi. Giang Miên run rẩy nhận lấy tờ 10 tệ đó, lòng đau như cắt. Chỉ bấy nhiêu thôi sao? Ông cả một núi tiền mà ban phát cho tôi đúng một hạt cát. 10 tệ thì làm được cái gì chứ? Còn chẳng đủ cho tôi nhét kẽ răng. Tỷ lệ 3-7 của tôi, quy đen của tôi thế là tan thành mây khói. Còn nữa, nhờ lấy hóa đơn về phải ghi chép mọi khoản chi tiêu vào sổ. Tôi sẽ kiểm tra sổ sách, thiếu một xu tôi sẽ hỏi tội cô. Kiểm toán lại còn phải ghi chép. Cái tên này là ác quỷ à? Thật sự nghĩ bà đây không trị được anh chắc. Làm như tôi chưa từng lập báo cáo không bằng. Sao nấu sổ sách chưa thấy bao giờ à? 10 tệ tôi cũng có thể bòn rút ra được 1 tệ. Để tôi cho anh thấy thế nào là sức mạnh của ngành kế toán. Em biết rồi anh Cảnh Xuyên, em sẽ tính toán thật kỹ, tuyệt đối không tiêu xài lãng phí một xu nào đâu. Cánh cửa phòng vừa đóng lại, trong phòng lại rơi vào sự im lặng đến đáng sợ. Hoắc Cảnh Xuyên tựa vào đầu giường, nghe tiếng bước chân dần xa của Giang Miên.
cùng với tiếng lầm bầm về cách làm sổ sách khống đang nhỏ dần trong đầu. Khóe môi nhếch lên một nụ cười giễu cợt. Thế nhưng sự đắc ý đó chẳng duy trì được bao lâu. Chưa đầy 10 phút sau khi Giang Miên rời đi, một cơn đau thấu xương đột nhiên ập đến từ phía ống quần chân trái trống rỗng. Đau chi ma? Rõ ràng đôi chân kia đã không còn cảm giác, nhưng anh lại thấy như có ngọn lửa đang thiêu đốt dưới lòng bàn chân, lại giống như có vô số cây kim thép đang đâm mạnh vào tận trong tủy xương. Hoắc Cảnh Xuyên nghiến chặt răng không thốt lên một lời, nhưng cơ thể lại không ngừng co giật vì đau đớn. Anh vật lộn trong bóng tối của sự khổ sở, ý thức bắt đầu trở nên mơ hồ, trước khi tầm nhìn hoàn toàn chìm vào bóng tối. Trong đầu anh lại vô thức hiện lên gương mặt của Giang Miên, một khuôn mặt lém lỉnh, ham tiền nhưng đầy sức sống. Tên lừa đảo nhỏ ham tiền đó, khi nào mới chịu về đây? Đợi đến khi Giang Miên quay về, Hoắc Cảnh Xuyên đã đau đến mức thậm chí không còn tỉnh táo. Anh Xuyên. Giang Miên gọi một tiếng, không có tiếng trả lời. Bản năng nghề nghiệp khiến tim cô thắt lại. Không xong rồi. Cô chộp lấy cổ tay của Hoắc Cảnh Xuyên. Đây là dấu hiệu của sự đau đớn tột độ, cứ thế này anh sẽ bị sốc mất. Cút đi, đừng chạm vào tôi. Không muốn đăng xuất thì đừng có động đậy. Một tiếng quát lạnh lùng uy nghiêm, đầy vẻ không thể nghi ngờ vang lên bên tai anh. Giọng nói này không còn là của cô vợ nhỏ chỉ biết khóc lóc yếu đuối kia nữa, mà giống như một vị chỉ huy đang ra lệnh, mang theo một áp lực khiến người ta không thể kháng cự. Ai đang ra lệnh cho anh? Chưa kịp để anh phản ứng, Giang Miên đã nhanh tay lấy từ trong không gian ra một túi châm cứu bằng da bò đã cũ. Hèm, cô muốn làm gì? Im miệng. Ông ngoại tôi là bác sĩ chân đất nổi tiếng khắp vùng. Tôi đã theo ông từ nhỏ. Mưa dầm thấm lâu, tuy không có bằng cấp, nhưng trị cơn đau này của anh thì quá dễ dàng. Nếu anh muốn cả đời này nằm liệt giường làm phế nhân, thì cứ việc cử động tiếp đi. Những lời này nửa thật nửa giả, nhưng ngữ khí lại cứng rắn đến đáng sợ. Hoắc Cảnh Xuyên bị khí thế bất ngờ này của cô làm cho sững sờ. Chết tiệt, tình trạng nát bét thế này rồi. Nếu mà về muộn nửa tiếng nữa thôi là người ta đau đến mức đăng xuất rồi đấy. Nếu anh mà đăng xuất bây giờ, tiền tất còn chưa được phát xuống, tôi làm góa phụ thế này thì lỗ vốn quá. Tiền còn chưa được cầm nóng tay nữa. Tuyệt đối không được để anh hẹo được. Diêm Vương đến cũng phải đứng sang một bên cho bà. Ngay cả trong cơn đau dữ dội, Hoắc Cảnh Xuyên nghe được những lời cảm động này, anh vẫn suýt chút nữa là tức đến hẹo luôn cho rồi. Hóa ra cứu mình là để giữ lấy cái máy rút tiền. Còn chưa kịp để anh xuôi cơn giận này, Giang Miên đã đâm kim cực kỳ chuẩn xác vào huyệt bách hội trên đỉnh đầu. Châm cứu huyệt an miền vô cùng điêu luyện, chẳng giống một cô thôn nữ chỉ biết khóc lóc chút nào. Theo đường kim bạc đi xuống, một cảm giác tê dại kỳ lạ lập tức ập đến. Cô rốt cuộc là ai? Châm pháp này từ đâu mà có? Tôi là ai? Tôi là vợ anh, cũng là đại phu có thể cứu mạng anh. Giang Miên chẳng thèm phí lời với anh. Động tác thô lỗ, gạt cái chân phải lành lặn của anh sang một bên, rồi hai tay túm lấy cái chân trái đang bị thương và mất cảm giác động vào đó. Cút đi. Giang Miên không thèm quan tâm sự kháng cự, trực tiếp ra tay kéo ống quần lên tận bẹn, lộ ra cái chân trái teo tóp trắng bệch. Tuy tứ chi vẫn còn nguyên vẹn, nhưng do nằm liệt giường lâu ngày và hoại tử thần kinh, cơ bắp đã bị teo đi rõ rệt. Trên đó chẳng chỉ những vết sẹo phẫu thuật vặn vẹo, ở đầu gối còn có vết thương xuyên thấu đáng sợ, hiện lên màu xanh tím bệnh tật. Cảnh tượng này đủ để làm bất kỳ cô gái bình thường nào sợ phát khóc, thậm chí là buồn nôn. Hoắc Cảnh Xuyên vô thức nhắm mắt lại, chờ đợi sự ghét bỏ vào khoảnh khắc ấy, sự kinh hoàng hay là lòng thương hại giả tạo. Thế nhưng tiếng hét như dự đoán đã không vang lên. Thất tà xâm nhập cơ thể, hàn ngừng huyết ư? Kinh lạc hoàn toàn bị tắc nghẽn rồi. Chả trách lại đau đến mức này. Nhịn một chút, mấy mũi châm tiếp theo sẽ đau lắm đấy. Nói xong cô chẳng thèm cho Hoắc Cảnh Xuyên thời gian chuẩn bị. Hai cây ngân châm lần lượt đâm vào huyệt túc tam lì dưới đầu gối và huyệt dương lăng tuyền ở phía ngoài. Hoắc Cảnh Xuyên rên khẽ một tiếng, vừa định mở miệng mắng người thì thấy Giang Miên lại rút thêm một cây ngân châm nữa, nhắm thẳng vào huyệt á môn sau gáy anh ta mà ướm thử. Cái miệng này ồn ào quá. Lúc này hét một tiếng làm mình nhức hết cả óc. Có nên châm một phát vào huyệt câm cho hắn tịt hẳn không nhỉ? Thôi bỏ đi, còn phải để mồm cho hắn uống thuốc nữa. Vậy thì châm huyệt an thần định trí vậy, để hắn không còn sức mà chửi bới. Ngân châm đâm xuống, Hoắc Cảnh Xuyên chỉ thấy cổ họng thắt lại. Ngay sau đó cảm giác buồn ngủ và thư giãn nặng nề ập đến. Những lời mắng nhiếc vốn đã đến cửa miệng, thế mà lại chẳng thể thốt ra được thật. Người phụ nữ này thật sự dám châm. Giang Miên phớt lờ ánh mắt như muốn xử lý người của anh, một mặt vê ngân châm, một mặt bắt đầu dùng thủ pháp đặc biệt ở xung quanh phần chi bị thương tiến hành xoa bóp chuyên sâu. Lườm, con lừa mà, lườm nữa xem. Tôi móc mắt anh ra đạp như đạp bóng đèn bây giờ. Ngoan ngoãn nằm yên, làm chuột bạch cho tôi đi. Bộ trăm pháp thấu thiên lương này lâu lắm rồi tôi chưa dùng, hơi cho cái đồ đại oan chủng nhà anh rồi. Nếu không phải vì muốn anh sống thêm vài năm để kiếm tiền, thì hôm nay bà đây đã không tốn sức xoa bóp cho anh thế này. Mỏi hết cả tay rồi. Chuột bạch, đại oan chủng. Vì tiền trợ cấp mà Hoắc Cảnh Xuyên anh minh một đời, lại rơi vào cảnh bị một con nhóc danh coi như vật thí nghiệm. Đến mức này sao? Thế nhưng ngay khi anh đang bừng bừng lửa giận, thì phép màu đã xảy ra. Theo nhịp vê kim và xoa bóp của Giang Miên,
Cơn đau chi ma vốn như kim thép đâm vào tủy xương, lại thực sự bắt đầu thay đổi. Dòng khí ấm áp chạy dọc theo kinh lạc, xua tan đi những luồng hàn khí bị đóng băng, khiến cái chân tật suốt năm lạnh lẽo đau đớn của anh. Lần đầu tiên cảm nhận được hơi ấm của sự sống, khoảnh khắc này Hoắc Cảnh Xuyên bỗng quên mất cô là kẻ lừa đảo nhỏ luôn muốn được làm góa phụ. Anh chỉ cảm thấy người phụ nữ đang tập trung này đẹp đến nghẹt thở. Phù, mạch tượng cuối cùng cũng ổn định rồi. Anh Cảnh Xuyên. Con đau không? Nhìn cái gì mà nhìn? Vị y thuật tinh xảo của bà đây làm cho nể phục rồi chứ. Đúng vậy, hãy gọi ta là thần y Giang. Chút rung động vừa nhen nhóm của Hoắc Cảnh Xuyên phút chốc đã tan thành mây khói. Mặc dù cơn đau đã dứt, nhưng kinh lạc ở chân của anh bị tắc nghẽn quá nặng. Cơ bắp cũng bắt đầu có rút và cứng đờ. Chỉ dựa vào châm cứu là không đủ, còn phải kết hợp với kỹ thuật xoa bóp để làm giãn những khối cơ đang thắt chặt. Giang Miên thần sắc tập trung, ngón tay ấn lên những thớ cơ cứng như sắt, liên tục xoa bóp. Đúng không hổ danh là dân luyện võ. Đường nét cơ bắp này tập luyện cũng xịn đét đấy. Đây chính là kiểu người trong truyền thuyết. Mặc đồ thì gầy, cởi đồ thì có chật chật, với thân hình này mà đi làm mẫu nam thì đúng là át chủ bài luôn. Cảnh Xuyên nghe những lời đánh giá lộ liễu trong đầu, trên gò má nhợt nhạt, không tự chủ được mà ửng hồng đầy lúng túng. Người phụ nữ này rốt cuộc có biết xấu hổ là gì không? Mẫu nam cái gì? Át chủ bài cái gì? Thế nhưng tay của Giang Miên không hề dừng lại. Men theo mặt trong đùi từ từ di chuyển lên trên, ngày càng tiến gần đến khu vực cấm địa khó nói. Hơi thở của Hoắc Cảnh Xuyên lập tức loạn nhịp. Ái cha, run dữ dội vậy sao? Đôi chân này vừa dài vừa thẳng, tuy toàn là sẹo, nhưng lại mang một vẻ đẹp tàn khuyết đầy cuốn hút. Cảm giác chạm vào thật không tệ. Nếu chân này mà không tàn, thì cặp chân này tôi có thể chơi cả năm. Hoắc Cảnh Xuyên cảm thấy mình sắp nổ tung rồi. Chơi cả năm, cô ta thế mà lại thèm thuồng mình. Cảm giác xấu hổ tột độ khiến cả người Hoắc Cảnh Xuyên như bốc hỏa. Anh ta nghiến răng nghiến lợi, hổ thẹn đến mức muốn đăng xuất ngay, chỉ hận không thể ngất xỉu ngay tại chỗ, hoặc là bổ cái đầu của người phụ nữ này ra, xem bên trong có phải toàn là mấy thứ đen tối không. Sao lại nóng thế này? Mặt sao mà đỏ bừng lên thế kia? Không lẽ đường đường là Diêm Vương sống? Hoắc Tam thiếu lừng lẫy, lại vẫn còn là một trai tân thuần khiết sao? Mình chỉ mới ấn vào đùi thôi mà, đâu có chạm vào chỗ hiểm nào đâu chứ. Sao trông anh ta cứ như kiểu bị mình cướp mất sự trong trắng của trai nhà lành vậy? Hoắc Cảnh Xuyên nhắm nghiền mắt, tuyệt vọng quay mặt sang một bên, nghiến chặt răng lại. Tôi thề, đợi đến khi mình cử động được, anh nhất định phải khâu cái miệng của cô ta lại. Cả cái não của cô ta cũng cần phải xóa trắng đi. Anh Cảnh Xuyên, anh thấy nóng lắm à? Hay là để em cởi bớt cúc áo cho anh thoáng nhé.